mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bạn đọc trên website mạng y tế.vn. 9 bí kíp giúp các cô nàng độc thân thoát ế. Hãy thử làm theo 9 tuyệt chiêu bí kíp bên dưới, bạn sẽ thấy được phép màu. Những cô nàng độc thân sẽ không phải mất quá nhiều thời gian trong hành trình tự xây dựng cho bản thân một nền móng lý tưởng nữa. Chỉ cần các cô nàng này đủ tinh tế và thông minh để tự phát triển nó theo tính cách và hoàn cảnh riêng của mình là ổn. Hãy thử làm theo 9 tuyệt chiêu bí kíp bên dưới, bạn sẽ thấy được phép màu. 1. Không quá quan trọng việc tìm kiếm bạn đời dù bị cho là gái ế. Đồng ý rằng, ngoài 30 tuổi, thì bạn không còn trẻ trung nữa. Cũng không có gì sai khi bạn sốt ruột, lo lắng cho bản thân, vì mãi chưa có mối tình vắt vai nào trong khi bạn bè đã rục dịch cưới xin gần hết. Tuy nhiên, không vì thế mà quá quan trọng việc tìm kiếm đối tượng để hẹn hò, kết hôn. Theo các chuyên gia tâm lý, khi bạn càng đặt nhiều kỳ vọng vào chuyện này, thì con đường tới đích của bạn càng dài và khó khăn hơn. Mỗi người có một hoàn cảnh riêng, và hành trình cuộc đời của từng cá nhân cũng chẳng ai giống ai cả. Trái ngược với việc chăm tìm kiếm người đàn ông phù hợp để yêu, để lấy, bạn nên dành thời gian cho học hành, làm việc, vui chơi. Đó mới là môi trường để bạn sớm đạt được mục đích của mình. Và nếu mãi vẫn chưa gặp được người trong mộng, cũng đừng cho rằng mình là kẻ thất bại. Hãy để các kinh nghiệm của bản thân hướng dẫn bạn, nhưng đừng để nó chế ngự mọi quyết định mà bạn đủ khả năng nhìn nhận xem nó đúng hay sai. 2. Đừng vội vàng. Dù bị coi là gái ế, nhưng không vì vậy mà bạn vội vàng, hấp tấp khi vừa gặp được đối tượng ưng ý. Hãy chắc chắn trong mọi hoàn cảnh, bạn luôn bình tĩnh, giữ tâm trạng ổn định, và bước từng bước một, để trải nghiệm tình yêu, cũng như các giai đoạn cần thiết của một mối quan hệ. Sau khi đã gặp gỡ được đối tượng hẹn hò, lời khuyên vàng dành cho mọi cô gái ế, đó là hãy từ từ tìm hiểu về sở thích, thói quen, quan điểm sống và nhu cầu của đối phương. Từ đó xem xét họ có phù hợp với bạn hay không. Chỉ khi ấy, bạn mới quyết định được mình có nên tiếp tục hẹn hò lần thứ 2, thứ 3. Tương tự như vậy, nếu sở thích, cách ăn nói, quan điểm của đối tác khác xa với bạn và với những gì bạn mong đợi, không nên vội vàng kết luận đó không phải người phù hợp với mình và nhanh chóng chấm dứt mối quan hệ với họ. Có thể bạn sẽ bỏ lỡ một đối tác phù hợp đấy. 3. Kế hoạch tìm hiểu đối tượng từ A đến Z. Để cầm cưa tự tin và chắc thắng, dù là với đối tượng nào, khó khăn đến đâu, bạn cũng cần phải lên kế hoạch tìm hiểu bản thân đối tượng từ A đến Z. Sau đó, bằng nhiều kênh thông tin, và tận dụng các mối quan hệ xa gần khác nhau bạn đang có. Bạn phải biết được chắc chắn chàng là người thế nào, có sở thích và mong muốn ra sao. Tất nhiên, trong quá trình tìm hiểu và điều tra về chàng, bạn đừng nên quá vội vàng mà để sơ hở, gây khó chịu cho chàng ngay từ đầu. Ngược lại, hãy khéo léo tìm hiểu đối tượng trong âm thầm nhé. Chỉ như vậy, bạn sẽ hạ gục đối tượng vì chủ động cầm cưa đầy tự tin, biến mình thành trung tâm của mọi ánh nhìn khi xuất hiện. Khi đã lên kế hoạch quyết tâm thoát khỏi khiếp ép, là lúc bạn hãy học cách bắt đầu chấm dứt những ngày sống solo. Với những buổi tối nằm nhà, trên chiếc giường rộng thênh thang. Bởi nếu không bước chân ra thế giới bên ngoài, và mãi nép mình trong thế giới của bạn, bạn sẽ không bao giờ có nhiều cuộc gặp gỡ và sự trải nghiệm thú vị. Đặc biệt, khi đã bước chân ra khỏi nhà, bạn hãy biết biến mình thành trung tâm của mọi ánh nhìn, dù xuất hiện ở bất cứ đâu. Đôi khi, chỉ cần một bộ váy cá tính, một chút phấn son làm duyên, hay chiếc túi thời trang, kiểu tóc mới lạ, vân vân, trông bạn sẽ khác biệt thật sự đấy. Nói chung, bạn phải có kế hoạch, biến bản thân thành một cô nàng mới lạ về hình thức ngay trong chính mắt bạn. Đối tượng bạn đang dự định cầm cưa sẽ ít nhiều vì sự thay đổi này bị lung lay. Ngày người ấy tiến tới chuyện trò và bắt chuyện với bạn, tin chắc sẽ không xa đâu. 4. Tự tin cầm cưa bằng đắt sâu. Bao giờ cũng vậy, sắc đẹp vẫn là vũ khí tối quan trọng của phụ nữ. Với các cô gái dáng chuẩn, mặt xinh, con đường đến với tình yêu của họ ngắn, dễ dàng, thuận lợi hơn rất nhiều.
Còn với những cô nàng không bằng chị bằng em, để có được người đàn ông trong mơ, có lẽ họ vẫn cần sử dụng thêm vài mẹo nho nhỏ. Hay nói đúng hơn là sách lược cầm cưa. Thứ mà ngày nay người ta cũng khuyến khích phụ nữ nên trau dồi thêm. Kỹ năng cầm cưa của những cô gái xấu nhưng không ế này không hề có gì đặc biệt. Chỉ là họ biết cách quan tâm, chia sẻ đúng lúc. Họ còn cố gắng trở thành Miss hoàn hảo bằng các khóa học làm bánh, cắm hoa, thậm chí là học hát hay khiêu vũ, vân vân, để thể hiện độ sành sỏi, tinh tế của mình với cánh mày râu. Chả trách, có chàng mê những cô gái xấu như điếu đổ khi ngắm cô uốn lượn cơ thể nơi vũ trường. Hoặc có anh khác lại xúc động rưng rưng khi được họ tặng một chiếc bánh kem đáng yêu do chính tay cô làm. Hơn nữa, đàn ông vốn chỉ quen đi chinh phục, chứ ít khi được tán tỉnh. Nên nếu phái nữ chủ động cầm cưa, thì giống như một cơn gió lạ và độc, xác suất cánh mày râu đổ nhào rất cao. Việc quan trọng là cách cưa của phái nữ. Phải nhiệt, phải tận tình chu đáo, nhưng vẫn bảo đảm độ tế nhị, khéo léo. 5. F5 bản thân. Người ta thường hay nghĩ gái ế là các bà già đau khổ, lúc nào cũng quàu quạo, khó chịu, hay đi soi mói chuyện thiên hạ. Bạn hãy đập tan tư tưởng này bằng cách F5 bản thân. Có rất nhiều cách F5 bản thân. Cách quan trọng nhất mà bạn nên nghĩ tới chính là vứt hết tủ quần áo với các bộ trang phục cứng đơ, cũ kỹ. Dù xót ruột, bạn cũng nên rút hầu bao để thay đổi hoàn toàn phong cách ăn mặc. Những bộ vest công sở kín cổng cao tường trước đây nên được thay bằng các bộ váy quyến rũ, năng động và cá tính. Đôi giày cao gót thanh mảnh sẽ xoán ngôi đôi giày bệt tiện lợi. Thậm chí, bạn cũng nên sắm phụ kiện để kết hợp với trang phục. Câu nói người đẹp vì lụa luôn đúng. Sau khi đổi tủ quần áo, dù bạn không từ vịt hóa thành thiên nga, nhưng bạn hãy tin rằng ngoại hình của bạn đã được cải thiện đáng kể. Bạn hấp dẫn và đáng yêu hơn. 6. Vui vẻ giao lưu. Có thể do tính cách, có thể do ngại tuổi tác, bạn thường thu mình, từ chối các cuộc chơi của cơ quan. Mỗi khi có ai đó rủ đi đâu, bạn nói mà không cần suy nghĩ. Chị già rồi, chẳng hợp với gì tin. Các em còn trẻ, cứ đi chơi hết đi, chị ở nhà trực cho. Thật sai lầm khi nghĩ như vậy. Bạn nên biết càng tiếp xúc với người trẻ tuổi, tâm hồn bạn càng tươi mới, vui vẻ và yêu đời hơn. Mà phái mạnh lại thường bị các cô nàng phơi phới thu hút. Chẳng ai nhòm ngó tới một gương mặt già cỗi, buồn thảm đâu. Khi vui vẻ, bạn thoải mái trò chuyện, thoải mái thể hiện bản thân, thể hiện hết nét duyên dáng, đáng yêu của mình. Biết đâu, trong rất nhiều người mà bạn gặp gỡ, lại có ai đó bị nét duyên của bạn cuốn hút. 7. Bật đèn xanh mà không lộ liễu. Thói đời thường, theo tình tình phớt, phớt tình tình theo. Vì thế, bạn phải vô cùng khéo léo và thông minh khi bật tín hiệu cho anh chàng. Tuy nhiên, cũng đừng vì quá sợ hãi hoặc run sợ, hay sợ chàng sẽ đề phòng, không hứng thú với bạn mà bạn không dám manh động nhé. Hãy tìm cách thổ lộ được lòng mình với chàng. Tuy nhiên, hãy nói sao cho người ta cảm nhận được bạn không đang đi chinh phục họ. Đàn ông rất nhạy cảm với sự quan tâm từ con gái, nhất là khi bạn bật đèn xanh quá rõ. Do đó, ban đầu, các cô nàng độc thân chỉ nên tỏ vẻ quan tâm đến sức khỏe, công việc, sau mới tâm sự những buồn phiền trong cuộc sống với chàng. Nhiều lúc phải đi đường vòng kiểu ấy các gái ế ạ. Đối phương của bạn chắc chắn sẽ hiểu được tình cảm của bạn. Nếu anh ta thích bạn, anh sẽ chủ động là người cầm cưa và thổ lộ với bạn trước thôi. 8. Không ngần ngại học hỏi từ bạn bè. Nếu có một cô bạn gái được nhiều chàng trai quý mến, mà bạn chẳng hiểu lý do vì sao, đừng ngại quan sát và học hỏi cô ấy. Hãy xem cô ấy là kim chỉ nam, và ghi chú lại những gì bạn thấy. Điều này sẽ có ích cho bạn không nhỏ. 9. Không tuyệt vọng. Mặc dù đã gặp mặt nhiều đối tượng, được không ít người mai mối, đặt rất nhiều nỗ lực để tìm kiếm tình yêu, nhưng mãi bạn vẫn không thoát khỏi tình trạng ế ẩm. Cũng đừng lấy đó là lý do để trở thành cô gái thiếu kiên nhẫn. Bởi khi ấy, nó chỉ làm cho bạn càng thêm tuyệt vọng, thậm chí mất niềm tin vào việc hẹn hò, tìm thấy tình yêu. Lời khuyên của các chuyên gia tâm lý:
đối với mọi cô gái ế là đặc biệt coi chừng tâm trạng tuyệt vọng. Nó có thể đẩy bạn rơi vào tình huống khó khăn hơn trong việc gặp gỡ đối tượng để xây dựng một mối quan hệ. Không những thế, tâm trạng tuyệt vọng còn là cái bẫy cho những gã sở khanh lợi dụng bạn vì mục đích tình dục. Dù tác động thế nào thì tự chung lại, cảm giác tuyệt vọng sẽ luôn làm tổn hại đến cá nhân bạn. Nó phá vỡ giấc mơ của những cô gái ế về một mối quan hệ lành mạnh. Hơn thế nữa, bạn có thể đánh mất hoàn toàn lòng tin vào đàn ông, điều không hay đối với mọi phụ nữ. Nguồn: Internet. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.